Bạn sinh ra tại Tehran, lớn lên trong những tiếng còi báo động và những dòng tin tức về lệnh cấm vận kinh tế kéo dài hàng thập kỷ. Bạn tốt nghiệp thủ khoa ngành hậu cần quốc tế tại Đại học Sharif. Bạn nói thông thạo tiếng Anh, tiếng Nga và tiếng Ba Tư. Và bạn có một tài năng thiên bẩm mà người khác thường bỏ qua. Bạn cực kỳ giỏi trong việc tìm ra những kẽ hở trong các bảng biểu và quy định thương mại quốc tế. Bạn không phải là kẻ xấu, ít nhất thì chưa. Bạn chỉ là một thanh niên yêu nước với tài năng vận chuyển hàng hóa từ điểm A đến điểm B, khi điểm B là một đất nước mà cả thế giới đang tìm cách cô lập. Công việc đầu tiên của bạn là tại một tổng công ty vận tải nhà nước ở cảng Bandar Abbas. Ban đầu mọi thứ rất trong sạch. Bạn vận chuyển lúa mì từ Nga, thuốc men từ Pháp, thiết bị y tế từ Trung Quốc. Bạn nhận ra rằng ở Iran, trò chơi thực sự không phải là về hàng hóa mà là về cách bạn làm đẹp hồ sơ để vượt qua sự kiểm soát của Office of Foreign Assets Control, OFAC. Sau 3 năm, bạn trở thành người giỏi nhất trong việc biến những lô hàng nhạy cảm thành những mặt hàng dân sự vô hại. Bước ngoặt xảy ra vào một đêm mưa tại một quán cà phê kín đáo ở quận Elahiye, phía bắc Tehran. Một người đàn ông ăn mặc lịch lãm, trông như một giáo sư đại học, nhưng lại có ánh mắt của một sát thủ ngồi xuống đối diện bạn. Ông ta nói, chúng tôi cần đưa những linh kiện nông nghiệp cao cấp từ Đức về để hiện đại hóa vùng nông thôn, nhưng tay lại đưa cho bạn một danh sách các bảng mạch điều khiển máy ly tâm hạt nhân. Ông ta không cần một người lính, ông ta cần một bộ não hậu cần có thể làm cho lô hàng này trở nên vô hình trước các vệ tinh giám sát của phương Tây. Mức thù lao bằng 20 năm lương công chức của bạn chuyển thẳng vào ví lạnh bằng Bitcoin. Nani, bạn biết mình vừa chính thức bước qua ranh giới của một chuyên viên và trở thành một bóng ma vận hành cỗ máy chiến tranh. Bạn cứu vãn tình thế bằng một bộ hồ sơ giả hoàn hảo. Bạn rời bỏ công việc chính ngạch và bắt đầu làm việc tự do cho những khách hàng giấu mặt tại Tehran. Bây giờ, văn phòng của bạn là bất cứ đâu có kết nối Internet vệ tinh bảo mật. Bạn bắt đầu thiết lập mạng lưới công ty ma tại Thổ Nhĩ Kỳ và Dubai. Nhiệm vụ của bạn là mua những con chip xử lý đời mới nhất từ Mỹ dưới danh nghĩa các dự án nhà thông minh cho các khu đô thị mới ở Đông Nam Á. Vấn đề thực sự nằm ở đây này. Lô hàng sẽ bay từ California đến Singapore, đổi vận đơn sang một công ty vận tải ở Malaysia, rồi lặng lẽ chuyển lên một con tàu chở dầu cũ kỹ treo cờ Panama. Giữa đêm tối trên vịnh Oman, con tàu đó sẽ thực hiện một cú chuyển hàng từ tàu sang tàu cực kỳ nguy hiểm để đưa hàng về Iran. Bạn là bậc thầy của những chuyến hàng vòng vèo này. Mỗi lần thay đổi giấy tờ, danh tính của lô hàng lại bị xóa sạch. Những con chip xử lý cao cấp bỗng chốc biến thành linh kiện máy giặt trên giấy tờ hải quan. Lợi ích là tiền chảy vào ví của bạn nhiều đến mức bạn bắt đầu thấy việc flex đẳng cấp là một sự rủi ro, nhưng cái giá là cực kỳ đắt. Bạn bắt đầu nhận thấy sự xuất hiện của những chiếc xe lạ trước nhà. Bây giờ bạn là kẻ đang trực tiếp phá vỡ thế bao vây của cả một cường quốc. Một sai sót nhỏ và bạn sẽ bay màu khỏi thế giới này mà không để lại một dấu vết nào. Nó là một kiếp nạn mà bạn phải đối mặt mỗi ngày khi mở máy tính lên. Bây giờ bạn không còn đứng nhìn những lô hàng lẻ tẻ nữa. Bạn điều hành cả một hạm đội. Nhiệm vụ của bạn là thu mua những con tàu chở dầu cũ nát, những ông lão đã quá tuổi nghỉ hưu từ Hy Lạp hay Nga, rồi đăng ký chúng dưới những lá cờ của các quốc gia xa xôi như Panama hay Liberia. Nhưng chờ đã, có một điều cần lưu ý. Những con tàu này không bao giờ xuất hiện trên các trang web theo dõi hàng hải công khai. Ngay khi tiến vào Vịnh Ba Tư, lệnh từ bạn được phát đi, tắt AIS, hệ thống nhận dạng tự động. Con tàu của bạn chính thức bay màu khỏi bản đồ thế giới. Trong bóng tối của đại dương, bạn điều phối những cú chuyển hàng xuyên đêm giữa hai tàu đang áp sát nhau. Dầu thô của Iran được bơm sang tàu của bạn, hòa trộn với dầu từ các nguồn khác để xóa sạch dấu vân tay địa lý. Lợi ích là bạn đang nắm giữ dòng tiền khổng lồ nuôi sống cả một hệ thống hạt nhân. Nhưng cái giá là cực kỳ khốc liệt. Chỉ một vết dầu lăng nhỏ hay một sự cố kỹ thuật, bạn sẽ gây ra thảm họa môi trường toàn cầu và cái tên của bạn sẽ chễm chệ trên trang nhất của tờ New York Times. Bạn đang chơi đùa với lửa trên một thùng thuốc súng khổng lồ. Bạn nhận ra rằng chuyển hàng đã khó, chuyển tiền còn khó gấp vạn lần. Khi Iran bị đá văng khỏi hệ thống SWIFT, bạn không thể dùng ngân hàng, vì vậy bạn trở thành một phù thủy tài chính đen. Bạn sử dụng hệ thống Hawala, một mạng lưới chuyển tiền dựa trên sự tin tưởng giữa các nhà buôn Trung Đông đã tồn tại hàng thế kỷ. Vấn đề thực sự nằm ở đây này. Bạn kết hợp sự cổ điển của Hawala với sự hiện đại của Bitcoin. Tiền bán dầu được chuyển thành USDT hoặc ví lạnh, rồi vòng vèo qua hàng chục sàn giao dịch không tên tuổi ở Đông Âu trước khi hạ cánh an toàn tại Tehran dưới dạng tiền mặt. Bạn lùa gà cả các thuật toán giám sát của Bộ Tài chính Mỹ. Lợi ích là bạn trở thành người không thể thay thế. Bạn có thể flex với các sếp lớn ở Tehran rằng chỉ cần anh còn gõ phím, dòng vốn của quốc gia sẽ không bao giờ cạn. Nghe oai thật sự, bạn đang vận hành một ngân hàng trung ương ngầm.
Nhưng rủi ro là các đặc vụ OFAC đang bắt đầu đóng băng từng tài khoản liên quan đến bạn. Chỉ cần một giao dịch bị check, toàn bộ mạng lưới của bạn sẽ sụp đổ như quân bài domino. Ở cấp độ này, bạn không còn buôn những thứ tầm thường, bạn chuyên trách về hàng lưỡng dụng, những thứ bề ngoài là dân sự nhưng bên trong là trái tim của vũ khí. Bạn đặt hàng sợi carbon để làm cần câu cá, nhưng thực chất chúng sẽ được dùng để gia cố vỏ tên lửa đạn đạo. Bạn mua cảm biến hồng ngoại cho máy quét nhiệt y tế, nhưng thực tế chúng sẽ trở thành mắt thần cho những chiếc drone Shahed đang làm mưa làm gió trên chiến trường. Vấn đề là ở đây, bạn phải trực tiếp đối đầu với các đặc vụ Mossad và CIA trong một cuộc chiến cân não. Họ biết bạn là ai, nhưng họ chưa có đủ bằng chứng để bế bạn đi. Bạn bắt đầu nhận thấy những red flag xung quanh mình. Một cuộc gọi lạ, một kẻ bám đuôi trong khu mua sắm ở Istanbul hay một vụ nổ bí ẩn tại một kho hàng trung chuyển của bạn ở Cyprus. Cách để thăng cấp, bạn phải thực hiện một thương vụ không tưởng, đưa thành công hệ thống làm mát cho máy ly tâm hạt nhân vượt qua 5 tầng nấc kiểm soát của tình báo phương Tây để về tới cơ sở hạt nhân Natanz. Lúc này, bạn không còn là một kẻ buôn lậu nữa, bạn là một nhân tố chiến lược trong bàn cờ địa chính trị thế giới. Nếu không cẩn thận, cái chết chỉ cách bạn một hơi thở. Vài năm sau, chúc mừng, lúc này bạn không còn là thằng đi xin lệnh vận chuyển nữa, bạn là người ra lệnh. Bạn ngồi trong những căn phòng bọc thép dưới lòng đất ở Tehran, xung quanh là những bộ óc quân sự hàng đầu của lực lượng vệ binh cách mạng. Nhiệm vụ của bạn bây giờ là điều phối toàn bộ chuỗi cung ứng cho các nhóm ủy nhiệm của Iran trên khắp Trung Đông. Từ những chiếc drone Shahed đến các linh kiện tên lửa đạn đạo, tất cả đều phải đi qua cái màng lọc hậu cần do bạn thiết lập. Bạn biết chính xác chiếc container nào đang nằm ở cảng Beirut, chiếc tàu nào đang thả neo ở Biển Đỏ chờ lệnh. Lợi ích là bạn trở thành nhân vật không thể đụng đến tại Iran. Bạn có quyền lực để thay đổi cả một cục diện chiến sự chỉ bằng một dòng mã gửi đi. Nhưng cái giá là cực kỳ đắt. Bạn chính thức bước vào kill list, danh sách ám sát của đối phương. Bạn không bao giờ ngủ quá 2 đêm ở cùng một chỗ. Mỗi lần lên xe, bạn phải check kỹ lưỡng từng mm dưới gầm xe vì sợ một quả bom tứ tính. Bạn giàu, bạn quyền lực, nhưng bạn không bao giờ có lấy một giây phút bình yên. Đây là lúc bạn tham gia vào đại ván cờ địa chính trị. Bạn bay đến Moscow bằng hộ chiếu giả, ngồi đàm phán với những tay sừng sỏ nhất của Điện Kremlin. Bạn không bán hàng, bạn trao đổi. Drone đổi lấy tiêm kích Su-35, công nghệ tên lửa đổi lấy dữ liệu vệ tinh. Đúng vậy, bạn đang điều phối một cái Shadow Exchange, sàn giao dịch bóng tối lớn nhất hành tinh. Bạn học cách thao túng các quan chức quốc tế bằng cả tiền mặt và những bí mật nhạy cảm. Lùa gà các đặc vụ giám sát bằng những kịch bản dàn dựng công phu như trong phim Hollywood. Lợi ích là bạn nắm giữ vận mệnh của cả một liên minh quân sự. Nhưng thực tế thì nó cay đắng hơn nhiều. Bạn bắt đầu nhận ra mình chỉ là một con tốt đắt giá. Khi những thỏa thuận cấp cao được ký kết, bạn có thể bị đem ra làm vật tế thần bất cứ lúc nào để xoa dịu dư luận quốc tế. Bạn nghe không nhầm đâu, trong thế giới này, sự trung thành có thời hạn sử dụng rất ngắn. Đế chế của bạn đang ở đỉnh cao, nhưng đây cũng là lúc những red flag thực sự xuất hiện. Không phải là đội đặc nhiệm đến nhà, mà là những lỗi kỹ thuật ảo ma đến mức không thể giải thích. Một lô hàng gồm 500 động cơ drone bạn vừa chuyển về Tehran bỗng nhiên tự cháy trong kho mà không rõ nguyên nhân. Hệ thống máy chủ bảo mật tại Dubai của bạn bị xâm nhập bởi một loại mã độc chưa từng thấy. Nó không xóa dữ liệu, nó chỉ âm thầm thay đổi tọa độ giao hàng trên các vận đơn. Nani? Bạn bắt đầu nhận ra đối thủ của mình không phải là mấy tay thanh tra hải quan lờ đờ, mà là những phù thủy SIGINT, tình báo tín hiệu. Họ không cần bế bạn đi, họ chỉ cần làm cho hàng hóa của bạn trở thành đồ phế thải ngay khi cập bến. Lợi ích của hàng trăm triệu đô crypto bây giờ trở nên vô nghĩa khi bạn không biết liệu cái ví lạnh mình đang cầm có bị gài mã độc hay không. Bạn bắt đầu sống trong sự hoang tưởng tột độ. Mỗi tiếng tít của điện thoại đều làm bạn giật mình như tiếng đếm ngược của bom hẹn giờ. Bạn không thể ngồi yên được nữa. Bạn buộc phải di chuyển sâu hơn vào các vùng xám, Damascus, Beirut và những căn cứ dưới lòng đất ở miền nam Liban. Nhiệm vụ của bạn bây giờ là thiết lập hành lang Silicon, một chuỗi cung ứng chạy bằng sức người và những con đường mòn sa mạc để đưa linh kiện tên lửa đến tận tay các nhóm ủy nhiệm. Nhưng chờ đã, có một sự thật là, ở tầm này, bạn không còn buôn hàng, bạn đang buôn thời gian tồn tại của cả một hệ thống phòng thủ. Mỗi chuyến hàng của bạn cập bến là một lần bạn trực tiếp thách thức các vệ tinh do thám của phương Tây. Lợi ích là bạn được ngồi chung mâm với những chiến lược gia quân sự hàng đầu, những người nắm giữ vận mệnh của Trung Đông. Nhưng cái giá là bạn chính thức trở thành một vật thể di động trên bản đồ mục tiêu của đối phương. Bạn không sợ bị bắt, bạn sợ một tiếng vút xé toạc màn đêm từ một chiếc drone MQ-9 Reaper đang lượn lờ ở độ cao 10.000 mét. Sinh mạng của bạn lúc này chỉ đáng giá bằng một cú click chuột từ một phòng điều khiển cách đó nửa vòng trái đất. Vấn đề thực sự nằm ở đây này. Bạn tự tin vào những con chip mình húp chọn từ thị trường đen.
Nhưng bạn đã quên một quy tắc vàng: của rẻ là của ôi, nhất là trong lĩnh vực quân sự. Một buổi sáng, bạn nhận được tin kinh hoàng. Toàn bộ dàn tên lửa vừa lắp đặt hệ thống dẫn đường của bạn bỗng nhiên mất kiểm soát ngay trong cuộc thử nghiệm. Hóa ra, những con chip đó đã được cài sẵn cửa hậu, backdoor, từ khi còn ở trong nhà máy. Mossad đã đợi 5 năm chỉ để chờ khoảnh khắc này. Toàn bộ mạng lưới công ty ma của bạn bị phơi bày trên các báo cáo tình báo bị rò rỉ. Các đối tác tại Singapore, Malaysia đồng loạt bị đóng băng tài sản. Bạn nhận ra mình đã bị check ngay từ đầu cuộc chơi. Bạn không bị bắt bởi cảnh sát, bạn bị xóa sổ bởi thuật toán. Bạn nhìn thấy đế chế mình xây dựng suốt 15 năm tan thành mây khói chỉ vì một dòng mã ẩn danh. Bạn cúp thực sự rồi. Và cuối cùng, không có vinh quang, cũng không có nhà tù kiểu truyền thống. Bạn biết quá nhiều bí mật về chương trình hạt nhân và mạng lưới vũ khí của Iran để được phép rơi vào tay CIA, nhưng bạn cũng đã mất giá trị sử dụng sau thảm họa Silicon. Bạn bị đưa đến một địa điểm an toàn, thực chất là một căn hầm biệt lập giữa sa mạc. Không internet, không hộ chiếu, không danh tính. Bạn ngồi đó, nhìn những bức tranh vẽ cảnh biển trên tường và nhớ về thời còn là một sinh viên hậu cần mơ mộng. Và rồi, một buổi sáng, bạn nghe thấy tiếng gầm rú của động cơ phản lực trên đỉnh đầu. Một vụ nổ chói lòa. Không có cáo phó, không có tin tức trên báo chí. Thế giới chỉ biết rằng một kho đạn bí ẩn ở Trung Đông vừa phát nổ do lỗi kỹ thuật. Bạn đã bay màu hoàn toàn khỏi dòng thời gian, như thể bạn chưa bao giờ tồn tại. Hành trình của bạn kết thúc không phải bằng tiếng búa tòa án, mà bằng một sự im lặng đáng sợ của đại dương và sa mạc. Bạn từng nghĩ mình là kẻ thông minh nhất vì lừa được cả thế giới, nhưng cuối cùng bạn chỉ là một linh kiện dùng một lần trong cỗ máy chiến tranh khổng lồ. Trong cuộc đấu giữa Iran và phương Tây, xung đột ở Trung Đông, thông tin là vũ khí và bạn chính là người đã nạp đạn cho khẩu súng tự chĩa vào đầu mình. Đừng bao giờ tin rằng những con số trên bảng tính có thể bảo vệ bạn trước những bóng ma của công nghệ. Đây là cuộc đời bạn đã chọn, hay đúng hơn, đây là cách mà thế giới xóa bỏ những kẻ biết quá nhiều. Và sau cùng, đừng quên like, share và đăng ký kênh để theo dõi những kiến thức, câu chuyện thú vị tiếp theo nhé. Bye!